Sau chiến thắng tại Ba Lan và các nước Bắc Âu, Hitler muốn tấn công Liên Xô để mở rộng không gian sinh sống cho người Đức theo Lebensraum. Nhưng để tránh bị kẹp trên cả hai mặt trận như ở thời Thế chiến I, Đức đã quyết định phang Pháp trước. Lúc này tướng von Manstein đã ra bản kế hoạch được gọi là Vogel với trung tâm của sự thắng lợi là cụm tập đoàn quân A của tướng von Rundstedt. Trong khi cụm tập đoàn quân B của tướng von Bock xâm chiếm Bỉ và Hà Lan, lôi kéo quân đội đồng minh tiến vào mặt trận này, thì đội quân của von Rundstedt sẽ tấn công về phía tây tại khu vực biên giới giữa Bỉ và Luxembourg, chọc thủng phòng tuyến Meuse ở khoảng giữa Sedan và Namur, băng qua dãy Ardennes. Còn cụm tập đoàn quân C của tướng von Leeb sẽ cầm chân các đơn vị của Pháp tại phòng tuyến Maginot và sông Rhine. Ngày 10 tháng 5 năm 1940, quân Đức tiến đánh các quốc gia vùng đất thấp. Tại Hà Lan với sự áp đảo hoàn toàn về không quân, Đức đã đổ bộ đường không xuống nhiều vị trí quan trọng, thực hiện oanh tạc Rotterdam và chia cắt quân Hà Lan khỏi liên quân Anh Pháp tại Bỉ. Sau sự tấn công của Đức, Tổng tư lệnh Moritz Gemlin đã tổ chức tuyến phòng thủ đai để ngăn chặn cuộc tiến công của Đức vào Bỉ. Gặp sự kháng cự mạnh mẽ của Bỉ ở kênh đào Albert với pháo đài Eben Imain án ngữ đã làm chậm bước tiến của cụm tập đoàn quân B. Với không quân vượt trội, Đức thực hiện đổ bộ và thành công chiếm được pháo đài. Quân đội Bỉ bị đánh tơi bời và phải rút về tuyến đai, hội quân với Liên minh Anh Pháp. Đến lúc này, kế hoạch kéo quân đồng minh lên phía Bắc đã thành công. Cụm tập đoàn quân A giờ đây sẽ phải vượt qua rừng Ardennes và sông Meuse rồi tiến đến eo biển Măng để cắt con đường rút lui của quân đồng minh. Các lực lượng tiên phong Đức đã tới phòng tuyến sông Meuse chiều muộn ngày 12 tháng 5. Để cho từng đạo trong số 3 tập đoàn quân của cụm tập đoàn quân A vượt sông, 3 đầu cầu chính đã được thiết lập, một tại Sedan ở phía nam, một tại Montfermeil cách đó 20 km về phía tây bắc và một tại Dillon ở xa thêm 50 km nữa về phía bắc. Ngày 13 tháng 5, sư đoàn Panzer số 7 của Erwin Rommel thuộc quân đoàn Panzer 15 của tướng Hermann Hort là đơn vị đầu tiên vượt sông Meuse tại Dillon. Phòng tuyến của Pháp ở cả hai phía thành phố Dillon trên sông Meuse bị chọc thủng. Cách một chút về phía nam là quân đoàn Panzer 41 của tướng Georg Reinhardt đã đột phá tại thành phố Montfermeil. Cùng ngày, quân đoàn 19 Đức tổ chức 3 cuộc vượt tuyến gần Sedan, được thực hiện bởi các sư đoàn Panzer số 1, số 2 và số 10, có tăng cường bởi trung đoàn bộ binh Đại Đức tinh nhuệ. Được hỗ trợ bởi không quân Luftwaffe, Sedan nhanh chóng thất thủ và cả phòng tuyến sông Meuse cũng tan rã. Theo kế hoạch ban đầu, tướng Guderian điều sư đoàn Panzer số 10 và trung đoàn bộ binh Đại Đức xuống phía nam để tiến hành các đòn tấn công phụ sau lưng phòng tuyến Maginot ở phía đông nam nhằm làm rối loạn bộ chỉ huy Pháp. Và đội quân của ông đã phải đối đấu với phe đồng minh tại thị trấn Stone, nơi đã đổi chủ 17 lần trước khi trở về tay Đức vào ngày 17 tháng 5. Pháp cho đây là một thắng lợi phòng ngự, nhưng không ngờ đã dính cú lừa của Guderian. Trong khi trận chiến đang diễn ra vào ngày 15 tháng 5, Guderian đã điều sư đoàn Panzer số 1 và 2 tiến về phía tây. Lực lượng bộ binh cơ giới của Guderian đã quét sâu vào khe giữa tập đoàn quân 2 và tập đoàn quân 9 của Pháp, đánh tan quân chi viện từ tập đoàn quân số 6. Với các điều kiện thuận lợi đó, sư đoàn Panzer số 7 của Rommel thuộc quân đoàn thiết giáp 15 bứt phá khỏi khu vực Dillon và ào ạt tấn công như đi vào chỗ không người. Tiến được 48 km chỉ trong vòng 24 giờ đồng hồ. Rommel đã tiếp tục thúc quân về phía tây, đánh tan sư đoàn bộ binh 18 và 22 Pháp, cô lập sư đoàn bộ binh Bắc Phi số 4 tại Philippeville. Từ chiều tối ngày 16 tháng 5, quân đoàn của Guderian đã đến Meaux, cách Sedan 80 km, còn sư đoàn của Rommel đã vượt sông Samur ở Mercato, cách Dillon 100 km. Theo lệnh của Hitler, cả hai mũi tiến quân tạm dừng và dùng cả ngày 17 và 18 tháng 5 để nạp nhiên liệu, ăn uống ngủ nghỉ và sửa chữa xe tăng. Vào sáng ngày 19 tháng 5, các quân đoàn thiết giáp Đức được lệnh khởi động lại cuộc hành quân. Trong khi Rommel chỉ giả vờ tấn công vào Cambrai nhưng đã lấy được thành phố thật, thì các sư đoàn của Guderian vượt sông Somme, sau đó xóa sổ hai sư đoàn nội địa số 18 và 23 vừa thiếu vừa yếu của Anh đóng trên sông Somme, lần lượt chiếm Amiens và kiểm soát cây cầu xa nhất về phía tây bắc qua con sông này tại Abbeville. Còn quân đoàn Panzer 41 của Reinhardt đè bẹp tàn quân của sư đoàn thiết giáp số 2, chiếm sở chỉ huy tập đoàn quân 9. Như vậy là xe tăng của Guderian và Rommel đã ra đến bờ biển trong vòng 11 ngày. Cũng trong ngày 19 tháng 5, Moritz Gemlin ra lệnh cho lực lượng đồng minh bị mắc kẹt tại Bỉ và Bắc Pháp đánh xuống phía nam để nối với các lực lượng Pháp sẽ từ sông Somme đánh lên phía bắc. Nhưng sau đó ông đã bị cách chức và được thay thế bởi Maxim Weygand. Đến tận ngày 22 tháng 5, Weygand đã lãng phí 3 ngày để đề ra một kế hoạch tương tự như kế hoạch của người tiền nhiệm. Ngày 21 tháng 5, trận Aure bắt đầu như một nỗ lực nhằm thoát khỏi vòng vây. Tuy ban đầu đã giành được một số thắng lợi trước quân Đức nhưng phe đồng minh đã nhanh chóng thất bại trước sức mạnh của nước này. Ngày 23 tháng 5, sư đoàn Panzer số 2 đã tấn công cảng Boulogne. Không quân Hoàng gia Anh thiết lập được ưu thế trên không tại cảng này, ngăn không cho Luftwaffe cơ hội tấn công các tàu thuyền, giúp Hải quân Hoàng gia Anh sơ tán được 4.286 người. Đến ngày 25 tháng 5, quân Anh đồn trú tại Boulogne buộc phải đầu hàng. Ngày 24 tháng 5, đến lượt Calais bắt đầu bị sư đoàn Panzer số 10 của tướng Ferdinand Scout tấn công. Sau 4 ngày chiến đấu ác liệt, cuối cùng quân đồng minh cũng hết đạn dược và quân Đức tràn vào được trong thành phố lúc 13 giờ 30 ngày 26 tháng 5. Ngày 24 tháng 5, các lực lượng Đức đã tiến đến kênh A chỉ còn cách Dunkirk 48 km. Sư đoàn Panzer số 1 Đức đã sẵn sàng tấn công thành phố vào 25 tháng 5. Nhưng buổi tối ngày 24 tháng 5, đích thân Hitler đã ra lệnh trì hoãn cuộc tiến công vào Dunkirk. Tin rằng quân đồng minh đã kẹt trong thành phố và chẳng thể thoát ra, cũng như cam kết của Hermann Göring là chỉ cần sử dụng không quân Luftwaffe là đủ để hủy diệt liên minh Anh Pháp tại đây. Chính nhờ quyết định này mà lực lượng viễn chinh Anh đã kịp rút về Dunkirk và lập được đai chặn hậu, đồng thời giúp cho Hải quân Hoàng gia Anh tập hợp đủ tàu bè và máy bay. Chiến dịch Dynamo nhằm sơ tán các đạo quân Anh, Pháp, Bỉ trong vòng vây tại Bỉ và vùng Pas-de-Calais bắt đầu lúc 19 giờ kém 3 phút ngày 26 tháng 5, ngay trước khi Hitler ra lệnh tấn công trở lại vào Dunkirk. Lúc này Bỉ tuyên bố đầu hàng, khiến cho lực lượng đồng minh bị bao vây từ phía bắc. Tuy nhiên đồng minh đã tránh được sự sụp đổ hoàn toàn với việc sơ tán được hơn 139.732 quân Anh và 139.097 quân Pháp. Ngày 28 tháng 5, tập đoàn quân số 1 Pháp với phần lớn lực lượng vẫn còn ở lại Lille do thất bại của Weygand trong việc rút nó ra bờ biển cùng với các lực lượng Pháp khác đã cố thủ khá lâu trong thành phố. Và cuối cùng 50.000 người đã đầu hàng ngày 31 tháng 5. Sau khi giành chiến thắng ở miền Bắc nước Pháp, Đức đã tiến hành kế hoạch Forot, chiếm đóng Paris và hầu hết miền Trung và Đông nước Pháp với sự tham chiến quy mô nhỏ của Ý ở dãy F. Cuối cùng Pháp ký với Đức bản hiệp định đình chiến ngày 22 tháng 6 tại Cầm Pin. Ngày 24 tháng 6 năm 1940, Pháp cũng phải ký một hiệp định đình chiến với Ý.
Quân Đức có khoảng 3.350.000 quân, trong khi phía đồng minh cũng không quá chênh lệch khi có 3.300.000 quân. Tuy sở hữu pháo và xe tăng vượt trội nhưng cũng không thể giành chiến thắng trước quân Đức được trang bị nghèo nàn và ít khí giới hơn. Số lượng thương vong cũng phản ánh lớn trình độ tác chiến khi phía Đức chỉ có khoảng 150.000 thương vong và mất tích, trong khi phe đồng minh lại tổn thất gần 400.000 quân. Cuộc chiến không chỉ là thất bại quân sự chóng vánh mà là bài học cay đắng về tư duy chiến lược. Sự chủ quan và tốc độ của chiến tranh hiện đại, chỉ trong 6 tuần, nước Pháp, một đế quốc thực dân già cõi tại châu Âu đã sụp đổ trước lối đánh cơ động của một cường quốc mới nổi như Đức. Nhưng từ đống tro tàn ấy, tinh thần kháng chiến vẫn không bị dập tắt, để rồi trở thành nền tảng cho sự phản công và giải phóng châu Âu sau này.